Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Vào ngày hôm qua thì tôi cũng đã gửi đến cho các bạn toàn văn bài phát biểu của Tổng thống Nga Vladimir Putin trước toàn thể giới truyền thông. Tổng thống Putin luôn nhấn mạnh rằng Nga sẵn sàng đàm phán dựa trên những kết quả có thể chấp nhận được cho tất cả những người tham gia tiến trình này. Điều này cũng có thể hiểu là Nga sẵn sàng đàm phán để chấm dứt chiến tranh ở Ukraine dựa trên những điều kiện mà hai bên thỏa thuận với nhau. Nhưng tất cả bọn họ đã từ chối đàm phán. Vì vậy, Tổng thống Putin nhấn mạnh rằng Moscow không còn có lựa chọn nào khác ngoài việc hành động đúng theo những gì đã đề ra. Chúng tôi đang bảo vệ lợi ích của quốc gia cũng như người dân của chúng tôi. Nếu như lời nói của Tổng thống Putin là đúng, có nghĩa là một phương Tây tập thể đang từ chối việc đàm phán trong xung đột tại Ukraine. Điều này cũng đồng nghĩa với việc Nga sẽ hành động theo kế hoạch của mình. Vậy kế hoạch của bọn họ là gì? Theo tôi hiểu, Tổng thống Putin đã đưa ra cho chính quyền của Zelensky hai lựa chọn: chọn đàm phán hay chọn bị hủy diệt đây. Minh chứng rõ ràng nhất cho điều này đó là quân đội của Ukraine đã phải đón một Giáng sinh trong sự u ám và đầy sợ hãi. Những cảnh báo không kích trên toàn lãnh thổ Ukraine đã liên tục được rú lên chỉ tính riêng trong ngày Chủ nhật. 3 tên lửa vào buổi chiều hôm đó đã tấn công vào thành phố Kramatorsk ở khu vực Donetsk. Chính quyền của Ukraine cho biết những tên lửa này đã đánh trúng một khu công nghiệp của thành phố. Theo báo cáo thì rất nhiều các thành phố khác cũng đã bị tấn công vào ngày Chủ nhật hôm qua với rất nhiều đợt pháo kích cũng như tên lửa tầm xa khác nhau. Giờ đây, Nga đã chứng minh việc mình nói và điều mình có thể làm. Còn một phương Tây tập thể, điển hình là Ukraine thì sao? Ngay sau những đợt không kích dồn dập của những người Nga, thì Tổng thống của Ukraine Volodymyr Zelensky đã đưa ra một thông điệp không biết là mang tới hy vọng hay tuyệt vọng cho các công dân của ông vào mùa Giáng sinh năm nay. Ông ấy kêu gọi đồng bào của mình kiên trì vượt qua được mùa đông khắc nghiệt, bất chấp những sự mất mát về nhân mạng, mất điện, mất nước, sự hủy diệt bởi các cuộc pháo kích đang diễn ra trong những ngày gần đây. Tôi hy vọng rằng nước mắt sẽ được thay thế bằng niềm vui, sự tuyệt vọng sẽ được thay thế bằng hy vọng, và cái chết sẽ bị cuộc sống chinh phục. Chúng ta vẫn sẽ ăn mừng ngày lễ của chúng ta. Như mọi khi, chúng ta sẽ mỉm cười và hạnh phúc. Sự khác biệt là chúng ta sẽ không chờ đợi phép màu, mà chúng ta sẽ tự tạo ra nó. Ở Warsaw, Berlin, London, New York, Toronto và rất nhiều các thành phố cũng như các quốc gia khác nhau, có ai phải đón Giáng sinh này trong tình trạng bị giam cầm như chúng ta không? Hãy để cho tất cả bọn họ nhìn thấy rằng chúng ta đang chiến đấu về những người dân của chúng ta. Chúng ta sẽ trả lại tự do cho tất cả những người đàn ông và phụ nữ ở Ukraine. Dù chúng ta có ở nhiều nơi khác nhau, nhưng hôm nay chúng ta sẽ ở bên nhau. Chúng ta sẽ thực hiện một điều ước, một người vì mọi người, và chúng ta sẽ cảm nhận được niềm vui, một người vì mọi người. Đây chính là cuộc sống thực sự đang diễn ra ở Ukraine. Thế giới cần phải thấy, phải hiểu rằng chúng ta đang chống chọi cái ác tuyệt đối như thế nào. Bọn họ là những kẻ khủng bố, giết người chỉ vì mục đích đe dọa và mua vui. Vâng, bài phát biểu vô cùng tuyệt vời, ca ngợi những hy sinh thầm lặng của Ukraine trong cuộc chiến chống lại những người Nga, giúp cho một châu tập thể được đón Giáng sinh an lành như hiện nay. Nhưng trong bài phát biểu không hề có một từ ngữ mang tên hòa đàm nào cả, thậm chí hình như nó còn không có cả trong ý nghĩ của ông ấy. Rõ ràng, Ukraine đang rơi vào một tình thế đầy tuyệt vọng. Nếu thật sự yêu những công dân của mình, tại sao ông ấy không cố thiện chí để ngồi vào vòng đàm phán? Chưa biết được nó có thành công hay không, nhưng ít ra nó cũng chứng minh cho thế giới thấy được những thiện chí của ông ấy, thay vì chỉ hô hào những câu ca dao tục ngữ mang tính chất đẩy mạnh chiến tranh. Ukraine có còn gì nữa đâu. Tất cả những gì mà ông ấy có hiện tại đều là vay mượn theo cơ chế xin cho từ các quốc gia thành viên. Thế nào mới được gọi là một quốc gia? Yếu tố này chúng ta phải xem xét từ rất nhiều khía cạnh, bao gồm chủ quyền, lãnh thổ, dân số, kinh tế và quân sự. Vì vậy, chúng ta hãy nhìn lại Ukraine từ những khía cạnh này ngay bây giờ. Về chủ quyền, quyền lực đối nội và đối ngoại của Ukraine đã hoàn toàn rơi vào tay một phương Tây tập thể, điển hình là Hoa Kỳ, hoặc nằm trong tay những con rối do Hoa Kỳ kiểm soát. Trong khi đó, đánh giá lại các thành viên cao cấp của chính phủ của Ukraine giống như một công ty giải trí, điện ảnh và truyền hình ở Hollywood hơn là chính phủ của một quốc gia. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky là một diễn viên đại tài như thế nào thì chúng ta chắc cũng đã rõ ràng. Cũng nhờ bộ phim kinh điển ở Ukraine mang cái tên đầy tớ của nhân dân đã đưa danh hài này lên vị trí tổng thống. Nhưng đây chưa phải là tất cả. Ngay cả chánh văn phòng phủ tổng thống Andriy Yermak xuất thân lại là một nhà sản xuất hài kịch. Trong khi đó thì người đứng đầu văn phòng tổng thống Andriy Bodin lại là một luật sư trong ngành giải trí. Cố vấn chính sách của tổng thống Zelensky Sergei Sefi thì là một nhà biên kịch hài kịch. Ivan Bogdanov, phó chủ tịch cơ quan tình báo tối cao của Ukraine, người đàn ông này thì là chủ sở hữu của một công ty sản xuất phim hài. Sergei Shikov, cố vấn cấp cao của Hội đồng Quốc phòng Ukraine, thì là đồng nghiệp của Tổng thống Volodymyr Zelensky, cũng là một diễn viên hài. Còn về vấn đề quốc tịch, càng bất ngờ hơn, 80% số người trong chính phủ của Ukraine là người Mỹ. Ví dụ như trước đây, các phương tiện truyền thông của phương Tây đã tiết lộ rằng Bộ trưởng Bộ Y tế của Ukraine là một người Mỹ đích thực.
Người đàn ông này từng làm bác sĩ ở Hoa Kỳ, nhưng lại đến Ukraine và được trực tiếp bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Y tế. Trong khi đó, theo một nguồn tin thì Bộ trưởng Tài chính của Ukraine cũng là một người Mỹ chính hiệu. Vì vậy, từng xu mà Ukraine được viện trợ đều do những người Mỹ kiểm soát. 80% bộ máy chính quyền Ukraine là người Mỹ, còn 20% còn lại thì sao? Vâng, nó thuộc những quốc gia thuộc Liên minh châu Âu. Đặc biệt là các quốc gia tới từ vùng Baltic, những quốc gia mà rất thân với cả những người Mỹ. Chẳng hạn như Bộ trưởng Kinh tế của Ukraine là người Litva, một quốc gia mà vô cùng thân thiết với cả Mỹ, hay như Thống đốc Odessa thì là người Georgia. Có thể nói rằng kể từ sau cuộc đảo chính năm 2014, thì đất nước Ukraine đã hoàn toàn rơi vào tay những người Mỹ kiểm soát. Điều này cũng giải thích được cho những chính sách của Ukraine vào ngày hôm nay. Một chính sách đối ngoại hoàn toàn trở nên điên cuồng. Ukraine sẵn sàng khiêu khích Nga bằng mọi cách khác nhau, tàn sát những người Nga ở vùng Donbass, thậm chí bọn họ còn sẵn sàng tấn công thẳng vào biên giới của Nga. Nhìn vào thực tế thì tôi chắc chắn một điều, ngay cả khi Nga không tấn công vào Ukraine thì quốc gia này đã không còn là một quốc gia độc lập theo đúng nghĩa nữa. Một quốc gia mà các vấn đề nội chính cũng như ngoại giao hoàn toàn do những người nước ngoài kiểm soát, liệu có thể coi quốc gia này là một quốc gia? Chúng ta cần phải biết rằng, trước khi chính phủ của Ukraine bị những người Mỹ kiểm soát vào trước năm 2014, thì chính sách đối ngoại của quốc gia này tương đối hợp lý, về cơ bản là duy trì lập trường trung lập và hơi có xu hướng thân Nga. Lúc đó Nga cung cấp cho Ukraine khí đốt tự nhiên và dầu mỏ giá rẻ. Nga còn cho Ukraine vay không lãi suất hơn 10 tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Cuộc sống an bình, năng lượng vô lo. Nếu như Ukraine vẫn nghèo thì không phải do những người Nga, mà hãy hỏi chính bản thân các công dân cùng chính phủ bọn họ. Nhân tiện nói về những người dân thì chúng ta nói tới chủ đề dân số. Vào lúc này, nền tảng nhân khẩu học của Ukraine đã hoàn toàn bị phá hủy về mặt cơ bản. Theo thống kê của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, thì hiện tại có khoảng 13,3 triệu người tị nạn Ukraine chạy trốn khỏi quốc gia này. Điều nghiêm trọng là phần lớn trong số 13,3 triệu người chạy trốn sang châu Âu lại là phụ nữ trẻ và trẻ em. Trong số những người phụ nữ bỏ trốn, có 74% đã học trung học trở lên và 47% đã học đại học trở lên. Thống kê này không bao gồm 2 triệu người Ukraine có 2 quốc tịch. Bởi không cần phải hỏi, những người có 2 quốc tịch trở lên đều là tầng lớp tinh hoa trong xã hội của Ukraine. Tóm lại, gần như tất cả phụ nữ trẻ của Ukraine đã được giáo dục đại học, bây giờ sẽ sinh sống ở châu Âu. Trong khi đó, trẻ em từ hầu hết các gia đình trung lưu ở Ukraine cũng đang trốn chạy sang châu Âu. Nhóm dân số chất lượng cao này đã được các nước châu Âu có dân số thấp nhắm đến. Riêng Ba Lan đã tiếp nhận gần 2 triệu phụ nữ và trẻ em. Bọn họ sắp xếp những đứa trẻ này học ở các trường địa phương, nghĩa là khi những đứa trẻ này lớn lên, chúng sẽ được học kiến thức, văn hóa của địa phương. Về cơ bản thì phụ nữ trẻ của Ukraine và thế hệ tiếp theo của quốc gia này đã bị châu Âu hấp thụ. Về mặt quân sự, lực lượng chủ lực ban đầu của Ukraine đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Người sáng suốt đều nhìn ra rằng quân đội mới thành lập, từ sĩ quan cơ sở cho đến chỉ huy cao cấp, đều là các sĩ quan tới từ các nước NATO, ví dụ như Anh, Mỹ, Ba Lan. Chúng hoàn toàn được nắm trong tay những người Mỹ. Xét về lãnh thổ của quốc gia thì 4 tỉnh của Ukraine đã bị sáp nhập vào Nga. Như vậy bọn họ đã mất gần 1/5 lãnh thổ, tương đương với 20%. Tuy nhiên, 1/5 lãnh thổ này lại là khu vực quan trọng nhất của Ukraine. Khu vực bị những người Nga sáp nhập là những khu vực mà có đất đai màu mỡ cũng như khoáng sản phong phú nhất của Ukraine. Chưa kể hàng loạt các tổ hợp công nghiệp quân sự đang được đặt tại các khu vực này. Mất những khu vực này, về mặt bản chất cũng chẳng khác gì việc Ukraine đã mất nước. Nền kinh tế của Ukraine đã bị chiến tranh tàn phá hoàn toàn. Đạo luật hỗ trợ của Mỹ không phải là miếng bánh ngọt cho không. Mỗi viên đạn mà những người Ukraine sử dụng, không những bọn họ phải đánh đổi bằng sinh mạng, mà còn là những đồng đô la bằng máu phải trả sau chiến tranh. Người Ukraine sẽ không thể trả số tiền này trong rất nhiều kiếp. Vì vậy, khi cuộc chiến này kết thúc, những công dân của quốc gia này về bản chất sẽ trở thành những nô lệ, sống và làm việc để phục vụ cho một mục đích duy nhất, đó là lợi ích của nước Mỹ. Vì vậy, bất kể bạn nhìn chuyện này theo góc độ như nào, thân Nga hay thân Ukraine, thì quốc gia này thực sự đã bị diệt vong. Ukraine của hiện tại như là một thây ma, tuy thân còn đó nhưng bên trong thì rỗng tuếch từ lâu. Đúng vậy, bọn họ đã tự biến mình trở thành những con rối, sống và tồn tại dưới sự điều khiển của những kẻ khác. Một chính phủ hài kịch thì có thể cho ra được một kết quả tốt đẹp như thế nào đây? Tổng thống Zelensky chắc cũng thừa hiểu điều này. Có đàm phán hay không cũng không còn quan trọng nữa, bởi vì mặt bản chất, Ukraine đã vong rồi. Ông ấy còn có lợi ích gì ở quốc gia này đâu, ngoài việc kéo dài thêm chiến tranh, để có thể thu được tối đa các khoản viện trợ, để mà tích góp chờ cái ngày bay sang chiếm đất Kali. Lúc đó thì tôi nên ủng hộ ai đây? Ủng hộ những người Ukraine di cư sang, hay ủng hộ những người Mỹ nói tiếng Việt, những người mà mỗi ngày đang ra giả kêu gọi công lý cho những người Ukraine? Tất nhiên là việc ủng hộ công lý luôn luôn là đúng. Nhưng một câu hỏi được đặt ra rằng các bạn đang ủng hộ công lý của ai? Là một người Việt Nam, chúng ta đã từng chiến đấu để chống lại vô vàn các đế quốc sang xâm lược. Đúng vậy, lúc đó chúng ta chính là chính nghĩa, chính là công lý. Chúng ta giương cao ngọn cờ chống thực dân Pháp, đế quốc Mỹ, bao gồm cả cuộc chiến hàng ngàn năm để chống lại những người Trung Quốc đang cố đồng hóa chúng ta.
Chúng ta chưa bao giờ muốn chiến tranh, nhưng chúng ta có sự lựa chọn nào khác vào lúc đó không? Hãy nhìn vào những công dân Việt Nam tại thời điểm đó. Họ như là những que củi. Tại sao? Bởi vì bọn họ thường xuyên thiếu ăn, mà thiếu ăn thì sẽ dẫn đến gầy còm và ốm yếu. So với những người trẻ tuổi bây giờ, ngay cả những học sinh cấp 1 và cấp 2 cũng cao lớn hơn những người lớn thế hệ cũ. Đơn giản bởi vì chúng có chế độ dinh dưỡng tốt hơn tại thời điểm trước. Việt Nam là một quốc gia có tài nguyên thiên nhiên vô cùng phong phú. Nhưng tại thời điểm đó, tại sao ai cũng gầy yếu và đói ăn? Vâng, tất cả tới từ chiến tranh, tới từ sự xâm lược của các đế quốc. Giờ thì các bạn cũng có thể hiểu được một phần tại sao những người Việt Nam lại dũng cảm như vậy trong các cuộc chiến tranh chống lại quân xâm lược. Tại sao bọn họ sẵn sàng lao lên để hy sinh trước làn đạn của súng máy? Bởi bọn họ nghĩ rằng họ chiến đấu không phải chỉ cho riêng bản thân họ, mà dành cho con cháu của mình có một không gian sống tốt đẹp hơn. Công lý là gì? Ai cũng có quyền định đoạt công lý cho riêng bản thân mình. Nhưng hãy nhớ rằng chúng ta đang sống trong một cuộc sống thực. Tại sao người Nhật và người Đức phải thừa nhận rằng cuộc chiến của bọn họ là sai, là man dợ, là bất công? Bởi vì bọn họ đã thua, và bọn họ muốn sống sót sau khi thua, nên bọn họ chấp nhận phải cúi đầu. Trở lại với câu hỏi có nên ủng hộ Ukraine hay không? Nếu bạn là người Mỹ, nếu bạn là người châu Âu, bạn có quyền ủng hộ Ukraine, bởi vì đó là lợi ích và cả tình cảm của các bạn dành cho quốc gia này đã dám đứng lên đương đầu chống lại kẻ thù hàng thế kỷ của châu lục mình. Nếu bạn là người Việt Nam, bạn cần phải biết rõ ràng rằng chính phủ Ukraine hiện tại chỉ là một con rối, nó hoạt động dưới sự chỉ đạo của phương Tây. Mà thế giới của phương Tây thì do ai dẫn đầu? Vâng, đó là những người Mỹ. Một trong những đế quốc ban phát dân chủ bằng bom đạn nhiều nhất cho Việt Nam. Vậy bạn có nên ủng hộ hay không? Không phải là tôi không thông cảm với những người dân của Ukraine, nhưng đây là số phận của bọn họ. Trước hết, bọn họ cần chịu trách nhiệm do chính bản thân mình gây ra. Chẳng phải bọn họ đã bầu nên chính phủ này hay sao? Tôi chỉ muốn nói với các bạn rằng quyền quyết định công lý, đúng hay sai, nó không chỉ bằng lời nói, mà nó còn đến từ sức mạnh mà bạn có. Nói thì hoa mỹ, nhưng thực tế nó rất phũ phàng. Bạn thắng, bạn là người đúng. Còn bạn thua, hãy chấp nhận thực tế đi. Ukraine của ngày nay đã mất đi hệ tư tưởng của mình. Tư tưởng của bọn họ chính là tư tưởng của phương Tây. Ít nhất là ở Việt Nam, hệ tư tưởng của phương Tây không có sức mạnh thao túng đến vậy. Nhưng nó cũng là một lời cảnh báo cho tất cả chúng ta. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nhé. Còn bây giờ thì, bye bye.